Welcome to the language world. Today we are learning the 25 most common words in daily life. Yesterday, Hôm qua, today, hôm nay, tomorrow, ngày mai, now, bây giờ, home, nhà, work, công việc, friend, bạn, family, gia đình, here, ở đây, there, ở đó, this, cái này, that, cái kia, day, ngày, people, người, and, và, but, nhưng, because, bởi vì, to do, làm, to go, đi, to be, là, to have, có, to want, muốn, to see, thấy, to come, đến, to say, nói, Quiz time. đến, đến, ở đó, ở đó, The answer is bây giờ, bây giờ, nhà, nhà, The correct answer is đi, đi, bạn, bạn, Leave your answer in the comments. Thanks for watching. Don't forget to subscribe to our channel to learn more languages. See you in the next videos.